Dạng như liên quan tới các bạn ở nước khác, ví dụ như Hàn chẳng hạn. Giống như trường em là ngoài cái việc là tức là mới gần đây thôi là có một cái, em biết trường Yonsei không? Anh không. Trường Của Yonsei là Hàn. một, đúng rồi, trường ở Hàn, và về đây và kiểu làm volunteer. Thì hình như trong lúc đó là kiểu có một cái tổ chức nào đó kiểu kêu gọi mọi người tham gia đi, và chủ yếu là trường chuyên lên bọn em. Trường em thì ở khu vực nào, có gần Đông Hà? Trường em là trường chuyên Lê Quý Đôn, ở cũng ở gần đây thôi, em nghĩ thế. Cũng ở trong Quảng Trị. Trong Quảng Trị. Trong thành phố Đông Hà này. Ở trong thành phố thôi đúng không? Thế thì gần. Em có mục tiêu gì trong cái việc làm YouTube không? Hiện tại là chưa anh. Hồi trước em cũng đam mê làm YouTube lắm. Em không có nhiều thứ, em chỉ kiểu em nhắm đến cái máy ảnh đũa kiểu. Thì lúc đấy là khi mà em nhắm tới cái mục tiêu là em sẽ làm vlog. Em chỉ nghĩ là em muốn làm vlog thôi. Em thấy cái việc là lưu trữ kỷ niệm đó khá là thú vị. Nhưng mà sau đấy em nghĩ đến cái việc là em phải edit video ngày qua ngày, thì em đã từ bỏ luôn. Đúng rồi, nó có hai mặt của nó mà. Nếu như mà mình chưa có gọi là nguồn ấy, gọi là resource ấy, thì mình sẽ phải tự làm. Nhưng mà thường bây giờ mà khi người ta làm được rồi ấy, thì có nghĩa là cũng có nguồn thu nhập ấy, thì họ sẽ còn thuê ngoài nữa. Thuê ngoài thì gọi là có một crew thì làm thì nó sẽ hơn. Còn nếu trước mắt thì đơn giản thì em cũng chỉ em muốn làm về chủ đề gì? Em muốn làm vlog về đời thường. Ví dụ như thế. Em có ý định là kiểu sau này khi mà em đến một cái ngưỡng gọi là hoàn thành một cái mục tiêu nào đó cho bản thân mình, thì lúc đấy tạm gọi là thành công đi. Sau khi thành công rồi thì em sẽ định là em sẽ làm cái video nó cái style nó cứ phim ấy, để đời thường của em. Và em nghĩ là em chỉ đơn giản là ghép nhạc rồi sau đó là quay nó điệu bộ được kiểu thôi. Em thấy cái video đó nó rất là hay, em muốn làm thử. Nhưng mà kiểu sau đấy là em nghĩ là em không thể duy trì được nó đủ lâu ấy, bởi vì nó rất là mệt. Và mình còn nhiều việc khác nữa, học này các thứ. Thì cá nhân anh khi anh làm lúc đầu anh nghĩ về cái kiểu, thật sự nói thật là lúc đầu là anh nghĩ về một cái gì đấy lâu dài này, mình làm và nó cũng tạo thành một nguồn thu nhập cho mình. Nếu như em biết ấy, là người ta kiếm tiền qua YouTube khi mà họ có nhiều lượt follow, lượt view em thì thấy họ kiểu quảng cáo. kiếm tiền thông qua YouTube nó có nhiều không? Nó không, bây giờ khi mà càng nhiều người họ làm thì cái hồi đầu thì nó cũng gọi là nhiều, thế nhưng mà bây giờ nó sẽ chỉ nhiều khi mình thật sự mình nổi, nó ví dụ mình khoảng ít nhất là 100k, đâu không phải 100k sub nhá, 1 triệu. Wow, 1 triệu. Triệu sub hoặc là khoảng 500k sub đâu đấy, thì nó sẽ, thì các bên kia nó mới chịu gọi là chạy quảng cáo của kênh mình, thì nó chạy được thì nó mới có trả tiền. Và nó chắc chắn còn tùy vào cái lượt view trung bình nữa. Nhưng mà đối với cá nhân anh ấy, thì lúc đầu anh nghĩ thế, nhưng mà khi bây giờ thì anh thấy là anh sẽ làm, bởi vì cái lý do là nếu như anh muốn làm, anh phải học cái cách mà anh duy trì một cái gì đấy, duy trì thói quen làm video, thói quen quay video này, luyện tập khả năng nói của mình. Thì tất cả những cái đấy, có những cái người mà họ cứ thế họ quay, bởi vì họ có sẵn khả năng đấy rồi. Nhưng mà anh thấy là anh chưa có khả năng. Em có cần lên kịch bản không? Em phải lên một cái plan cụ thể là mình cần phải làm gì trong cái video đấy, hay là kiểu mục tiêu cái video này là kiểu mình muốn đem cái video này đến với người xem như thế nào không? Đấy là cái anh chưa trả lời được cái câu hỏi đấy. Anh chưa có được một cái kịch bản lên trước. Hiện tại là anh vẫn đang theo cái dòng của cuộc sống, và anh cứ đến đâu là anh bắt đầu ghi đấy. Khi mà một cái người mà nó ở một cái gọi là cái đẳng cấp làm video nó khác hơn đi, thì họ sẽ plan ahead,
cái đấy, họ kiểm soát cái đấy. Thì, nhưng mà hiện tại thì anh làm này, cứ tiếp tục làm cái này thôi, duy trì, để đến lúc rồi nó sẽ tự thay đổi, duy trì thôi. Bởi vì em biết những cái kênh lớn bây giờ họ làm, đúng là may thì có những cái kênh mà nó làm khoảng một vài năm, vài tháng nó tự nó nổi bùm lên, cái số lượng này nó ít lắm. Tất cả những cái mà anh biết họ làm cả 10 năm trước rồi, những cái video đầu tiên nó lèo tèo vài trăm, sướng lắm vài nghìn. Đến bây giờ nhiều kênh nó có thể được vài triệu view, nào nổi lắm nữa thì vài chục triệu. Thế nhưng mà phải là lâu dài, mà nó có sự lâu dài đấy. Còn nếu như mình làm chỉ làm mà em muốn tạo một thói quen ấy, thì cứ hướng là một tuần một lần, theo kiểu recap tuần. Như anh là đang recap một tuần của mình. Là một tuần em là mình phải kiểu có một cái video đúng không? Một tuần là mình phải có một video, tạo một cái thói quen này cho mình. Thật ra thì trước đó em nghĩ là lên YouTube là mình sẽ kiểu dễ có tương tác. Em đã mang suy nghĩ như thế trong vòng nhiều ngày, khi mà nhiều khoảng một thời gian dài là em nghĩ là khi làm YouTube là mình sẽ dễ nổi. Cho tới khi em bắt đầu làm YouTube, thực sự em đã bắt đầu làm YouTube, nhưng cái video đầu tiên không phải là vlog mà là cái video đầu tiên là video về âm nhạc. Tức là em làm một cái playlist, kiểu thường là người ta làm playlist âm nhạc đó, là thường là người ta sẽ làm một là instrument, hai là kiểu nó là nhạc có lời hay là theo một cái thể loại nào đó. Nhưng mà có một cái thể loại nó khá là mới, tức là instrument mà cậu chèn theo cái voice của nhân vật. Là cái hình như cái thể loại ấy em thấy là ít, và cho nên là em muốn kiểu cái bộ phim mà mình thích cũng có cái playlist riêng như thế để mà em làm việc ấy. Và cái em không ngờ là tầm một tháng em chỉ có được 152 lượt xem. Và em nghĩ thật ra em có biết như này là nhiều không, em biết, ngay bây giờ em biết là nó rất là nhiều, 152 người. Em nghĩ tưởng tới con số đó về một cái video của em nghĩ là nhiều. Nhưng mà em bây giờ, cái lúc mà em mới đăng cái video đầu tiên, em mới nhận ra là kiểu làm YouTube nó không có dễ. Không dễ đâu. Không dễ một xíu nào cả. Nhưng mà em vẫn tự hào bởi vì cái video của em nó có hai lượt khen. Nó là thế. Nếu anh muốn anh có thể nghe thử, biết đâu em sẽ không. Đây là kiểu nó là kiểu thể loại kiểu làm việc instrument, kiểu cái suy nghĩ cá nhân của anh thôi, là có thể là cái hướng không, cái video đấy thôi là nó theo kiểu motivational một chút nữa. Khi mà em đặt cái lời thoại nhân vật thì chắc chắn cái phần lời thoại đấy nó phải có một cái sự truyền động lực ở trong đấy, để và thêm cái nhạc nữa. Thật ra cái playlist này em nghĩ là em cần edit thêm cái effect về voice của nhân vật ý. Bởi vì cái này thì em đã vật lộn so với cái việc là kiểu tách cái nhạc âm thanh so với nhạc phim ý. Đây, còn đấy là người khác làm này. Nó có cắt cảnh. Với cả là âm thanh là rõ ràng là nó có edit ở trong. Edit có. Không? Nó kiểu một cái video playlist nhạc tưởng chừng là nó bình thường, nhưng bây giờ nó đã biến thành giống như một bộ phim. Nó bởi vì ngoài cái nhạc chính này nhá, nó phải có những cái nhạc nhỏ phụ thì nó tinh. Nó gọi là những cái sound effect. Nó rất nhỏ thôi, nhưng mà nó tạo ra cái hiệu ứng cinematic cho cái video đấy. Khó đấy. Em dự định khi mà em đi học sang cấp 3 thì em học đại học nó sẽ về một cái hướng. Em biết sao không? Em rất thích trường USSH. USSH của Đại học Quốc gia đúng không nhỉ? Đúng rồi, nhưng mà của thành phố Hồ Chí Minh. Em không thích Hà Nội lắm, em không thích ở Hà Nội lắm, em thích ở thành phố Hồ Chí Minh hơn. Cho nên nhưng mà ngôi trường này khiến kiểu những con người ở ngôi trường này khiến cho em có cảm giác là họ kiểu như em muốn tìm hiểu cái tính nhân văn của trường này á. Thực sự là em cảm thấy em rất thích trường này. Cái lúc mà em đi tìm nguyện vọng cho mình thì chỉ có USSH đến với em thôi.
em không hiểu bằng một cách nào đó, chỉ có USSH ập đến với em. Và khi mà em còn đang kiểu chân vân thì có một chị nói về cái gọi là kiểu báo bẩn, tức là truyền thông bẩn, rồi những cái kiểu gánh, gọi là gì, gánh nặng của xã hội, không phải kiểu như những cái thứ mà kiểu xã hội làm xã hội tệ đi. Em không biết diễn tả lắm, em quên tra cái từ đấy rồi, nhưng mà nhờ có chị ý thì em đã quyết định là đây đúng là ngôi trường mình muốn. Đúng, em cũng muốn kiểu đi ra xa hơn nữa. Em muốn giống như em thấy, em kiểu khi mà em nghe câu chuyện của em ấy là tức là bỏ giữa rồi sau đấy đi làm, rồi sau đấy là kiểu học online song song ấy, thì em thấy là kiểu giống như đối với em nha, là em đang rất là dũng cảm ấy. Em quyết định bỏ học giữa trường rồi em đi làm, rồi song song với đi làm là em học online ở một trường Úc. Đối với em thực sự rất là nể. Đúng, nó khi mà nhìn một góc nhìn khác, nó là một cái sự liều đấy. Liều. Em biết là liều, bởi vì rõ ràng là chúng ta kiểu, em biết là cái việc bỏ học giữa trường nó không có dễ. Bởi vì trước đây em có một người chị rất là giỏi, chị đáng lẽ chị bắt buộc phải thuộc cái môi trường kiểu như là chị có mấy kiểu như trường DAV ý. Bởi vì chị ấy có cái mindset rất là khác biệt, chị rất là giỏi, nhưng mà cuối cùng chị đã rớt và chị vào một cái trường gì ý. Nhưng mà chị không thích, chị ấy thậm chí chị ấy học mà em thấy kiểu mọc cả tóc bạc cơ. Chị ấy nói một trường không hợp, nhưng mà chị ấy kiểu sợ tất cả mọi thứ, chị ấy không dám bước ra khỏi cái trường ấy. Chị ấy kiểu kệ đời, tao đi tiếp thôi chứ không biết sao hết. Cho nên cái quyết định mà kiểu em dừng lại hoàn toàn để đi làm, nó thực sự là một cái gọi là rất là sự dũng cảm ý. Bởi vì để mà giải thích cái lý do đấy, tại sao mà cùng tuổi như anh ấy, có những cái người bạn, cái môi trường cũ của anh thôi, là những người mà cùng tuổi anh, họ phải xét một cái con đường này, họ chọn con đường này và nó có nghĩa là tôi ở môi trường nào tôi cũng làm đúng cái công việc đấy và nó phải ổn định. Và cá nhân anh nó lại khác với anh, bởi vì anh nhìn thấy ở anh ấy là cái thời gian mình lớn lên, nên là bây giờ mình quay lại cái cách mà mình nhìn nhận cuộc sống bây giờ, nó không học được cái gì nhiều. Có nghĩa là thì là ngày đi học tối về, hay là đi làm kiếm tiền, nhưng mà không hiểu có nghĩa là vì cái gì làm. Nhưng mà đến cái thời điểm bây giờ thì anh kể cả nhiều lúc cảm thấy nó rất là, nó dùng cái từ là khổ. Từ ngày hôm qua thôi là hôm qua là lần đầu tiên anh đến một nơi xa lạ nhá, anh tự chuẩn bị, tự đặt vé, cũng gần như lần đầu là mình tự đặt vé máy bay lên plan, đi thuê nhà này. Thì lần đầu tiên mà anh cảm nhận được cái mà khi mà mọi thứ nó nằm trong tay mình và mình phải có cái trách nhiệm về nó. Trước kia cái công việc kia là gần như là anh cũng được gọi là giới thiệu, được không phải được giới thiệu mà được nó qua cái người quen đấy. Và mình kể cả mình làm việc mình cũng không có cái tinh thần lắm, mặc dù mình vẫn làm được. Thế nhưng mà quay lại hôm nay thì có nghĩa là gặp đủ vấn đề ở chỗ mà anh thuê luôn. Nghĩa là thiếu thốn đồ, bắt đầu sau bên chủ họ gọi và lại thêm một đống vấn đề nữa. Nhưng mà lần đầu anh nghĩ là đây là cái cảm giác mà khi mà tôi phải đi một nơi xa, của những cái người mà ví dụ họ ở trong miền Trung, họ ra Hà Nội họ học chẳng hạn, họ đi một nơi xa, họ phải tự tìm hiểu, tự kết nối, tự xử lý vấn đề. Đây là cái cảm giác đấy, và anh đang đi tìm những cái như thế. Ôi em nói xong em nổi da gà luôn, quá đã. Em có cảm thấy là kiểu em nghĩ là em đang ở trong cái giai đoạn đầu thôi,
Rồi sau này biết đâu cái lúc em gặp lại em sẽ phải xin cầm giấy xin chữ ký em thì sao? Em nghĩ thế. Anh nếu mà được như thế thì tốt quá. Em thích những cái hoạt động như thế này khi nào? Những hoạt động như thế này, ý câu hỏi rõ Tức hơn. là kiểu em đi những cái hoạt động như thế này giống như là kiểu đi xa, em làm volunteer, em được tiếp xúc với nhiều người, em được ngoại giao các kiểu. Lần đầu. Đầu tiên và mọi thứ liên quan đến nó là đầu tiên. Những cái khâu chuẩn bị. Chia sẻ thêm một chút là anh ngày bé thì khi mà không phải là trong ngày bé mà trong suốt cái quá trình mà lớn lên mình học tập ấy, nó là cái kiểu nó rất là khuôn mẫu, rất là công nghiệp của một cái đứa của một cái đứa trẻ ở miền Bắc, đứa trẻ Hà Nội, bố mẹ đặt nhiều kỳ vọng mày phải thế này thế kia, và đầu mình nó suy nghĩ như nào. Nghĩa là lớn lên ông không, gần như là những cái quyết định của cuộc đời ông có rất ít cái ảnh hưởng đến nó, và nó sẽ xét bởi những cái người đi trước và những cái người xung quanh mình. Anh lớn lên như thế cho đến tận những năm vừa rồi, kể khi anh đi làm, những người xung quanh, sếp, những cái người đồng nghiệp mà họ có cái tính cách theo cái kiểu mà gọi là, anh sẽ dùng cái từ mà hơi kiểu aggressive và disagreeable ấy. Họ lại có cái thế hơn, họ lại có thế hơn mình, họ nói mình phải nghe, mà mình thì lại có cái kiểu mà dễ nghe, dễ agreeable sẵn rồi. Thì thực ra có nghĩa tất cả là mình đang thấy mình nó rất là hẹp. Và đến bây giờ anh nhảy ra phát thì với một thằng mà chưa có kinh nghiệm gì như anh, bây giờ mọi thứ nó ầm vào. Với những người mà đã biết rồi thì nó thấy nó bình thường, nhưng mà khi mà nó đến nó cái cảm giác mà khó chịu, cảm giác mình bị ép vào ấy, nó có. Thế nhưng mà cái lúc mà anh nhảy ra là anh đã xác định sẵn là cái này chắc chắn nó sẽ đến, và ông phải xem là ông học được cái gì từ cái này để ông làm. Anh biết trước được cái trở ngại của mình đúng không? Anh sẵn sàng cái tâm lý trước, và sẵn sàng cái tâm lý là mình sẽ nhiều lúc mình sẽ gục, và sẵn sàng cái tâm lý là mình sẽ từ gục đấy mình sẽ phải lên, để rút ngắn cái thời gian mà mình phục hồi. Thay vì trước mà nếu mà gục thì mình cũng sẽ nằm khá lâu đấy. Anh có nghĩ rằng là anh muốn đi du học không? Du học? Bởi vì bây giờ anh đang học online của một trường Úc đúng không? Không phải trường Úc, của một trường Hà Nội thôi. Học online? Học online thôi. Trường Hà Nội thôi. Anh có muốn đi sang? Tại sao không nhé? Đây là một. Tại sao không? Đây là đi xa rồi đây. Anh cũng đã từng đi đến cả Nha Trang, nhưng mà tất cả những cái đấy nó là đi cùng người thân, bố mẹ. Tự nhảy vào đây, tự đặt vé. Là mấy cái này là em tự chuẩn bị hết rồi. Mấy cái từ việc di chuyển ở trọ hay di chuyển trọ là em tự chuẩn bị hết. Wow. Mặc dù chưa có kinh nghiệm gì thì cũng chia sẻ là anh cũng trải qua một vài cái giai đoạn khó khăn, thì nó mới đưa đến một cái mindset, một cái kiểu như bây giờ. Thì anh dự định là trong vòng 5 năm là anh sẽ đi và kết nối nhiều nhất có thể, và tham gia những hoạt động như này. Em tin là kiểu em rất phù hợp với việc đi du học ý. Em nghĩ thế. Du học. Nhưng mà trước tiên là em nghĩ là em cứ kiểu đi trên đôi chân của mình đã. Sau đấy biết đâu sau khi gia nhập, tức là kiểu sau khi kiểu gia nhập những cái tổ chức hay là những cái hoạt động giống như thế này, thì em sẽ có nhen nhóm đâu đó là ý thì muốn đi du học. Bởi vì em nghĩ là nhiều khi người khác nhìn vào việc đi du học là kiểu mày phải chịu áp lực như này như kia, nhưng mà em nghĩ là đối với em thì sẽ ổn thôi.
thực sự ý. Anh rất cảm ơn cái Bởi vì ý đó. bởi vì sau khi em đã trải nghiệm đủ thứ hoạt động ở đây thì em sẽ không thể nào mà từ chối cái việc Rất là là hay. vươn xa thì thêm nữa, em tin chắc là thế. Và khi mà em cứ giữ cái sự quyết tâm hay là cái sự tiên quyết giống như em đang nói chuyện với em bây giờ, thì em tin chắc là cái bước đi của em nó sẽ còn xa hơn nữa. Dù có phải đối mặt gì, cố lên lên. Ủa mấy giờ rồi ta? 4 giờ hơn rồi, 4 giờ 10 rồi. Có người khác người ta nói là bão sắp đến mà em thấy Bão khả năng không vào đây đâu. Em có Zalo không? em Có có Zalo không kết bạn? Anh muốn một trong những cái mục tiêu mà anh muốn là kết bạn, tạo kết nối. Anh xin số điện thoại nhé. 088. 8. Em có nghe hiểu cái dòng Quảng Trị không? Đấy là cái anh cũng đang phải học đấy. Ok, bây giờ em nói một đoạn nha. Em hiểu em nói gì không? Anh có hiểu. Anh có hiểu em nói cái gì? Thứ anh đang thử nhớ là nói theo cái giọng. Ồ, em thấy quen hơn cái giọng mà em đang nói bây giờ hay là giọng lúc trước? Giọng bây giờ là em đang nói để cho anh hiểu. Đúng. Em cũng đang tập nói giọng Bắc. Ờ. Bởi vì nhiều lúc mọi người giọng Bắc sẽ em muốn nói chung em muốn luyện giọng Bắc bởi vì nó dễ nghe. Nó phổ thông hơn. Đúng rồi. Ok, bây giờ em sẽ nói giọng miền Trung cho anh quen nha. Anh chuẩn bị ngợp đây. Em ơi, anh đây. số điện thoại của em là Số điện thoại của em là 088 088 96 96 14345 14345. Rồi, Nhi Nghị. đúng không ạ? Đúng rồi. Em có Instagram không? Anh có Instagram. Em nghĩ em chắc chắn là cái Insta của em toàn ảnh cây kẹt đúc kiểu đúng Không, không? toàn cái anh với cả người yêu thôi. Anh cứ dừng up một thời gian You have a dài. girlfriend. Yes, Wow. I do. Anh đã dừng up một thời gian rồi bởi vì anh không kiểu anh chỉ muốn tập trung vào một vài cái mạng xã hội thôi. Em có Facebook đúng không? Anh có Facebook, TikTok. anh có TikTok nhưng anh cũng đã dừng rồi bởi vì lý do như trên. Em không thích TikTok một xíu nào cả. Anh không thích. Nó khiến cho cái tình trạng ADHD của em nó càng ngày càng nặng thêm. Gọi là gì nhỉ? Nhưng mà em vẫn chơi xe TikTok. đến rồi. Anh